Xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh. Trong video hôm nay, mình sẽ kể về lịch sử hình thành của nhà nước Moscoviagrad từ năm 1986 đến năm 1991. Đây là giai đoạn quan trọng nhất vì gần như mọi nền móng của quốc gia đều được xây dựng trong khoảng thời gian này. Đây cũng là lần đầu tiên mình làm một video theo phong cách kể chuyện lịch sử, nên nếu còn thiếu sót hoặc có điểm nào mọi người thấy có thể cải thiện thì cứ góp ý ở phần bình luận nhé. Và bây giờ, chúng ta cùng bắt đầu. Phần 1. Bình minh trên tàn cho sự khởi đầu của nhà nước Moscoviagrad. Mọi chuyện bắt đầu từ những đốm lửa nhỏ nhoi giữa lòng mùa đông lạnh giá của Liên bang Xô Viết. Vào tháng 7 năm 1986, tại thành phố cảng Livge lộng gió thuộc Lavia, ba người công nhân bình thường Linus Grantius, Raymond Biteniak và Morotius Barik đã cùng nhau đặt những chiếc bút đầu tiên thành lập nhóm vận động nhân quyền Helsinki 86. Họ lấy tên theo Hiệp định Helsinki cùng năm khởi sự vô tình châm ngòi cho tổ chức chống cộng đầu tiên đứng ra thách thức trực diện bộ máy quyền lực Xô Viết. Không ai ngờ rằng ba người công nhân ấy lại vừa đặt ra tấm khuôn mẫu cho hàng loạt phong trào độc lập tự do sau này. Càng về cuối năm 1986, những luồng sóng ngầm càng cuộn trào mãnh liệt. Tại Alma-Ata, Kazakhstan, quyết định thay thế bí thư thứ nhất người bản địa bằng Gennady Kobin, một người Nga hoàn toàn xa lạ đã trở thành giọt nước tràn ly. Tháng 17 tháng 12, chừng vài trăm sinh viên ôm hồi hoài nhiệt huyết tụ tập trước tòa nhà Ủy ban Trung ương. Chỉ trong chớp mắt, con số ấy đã vọt lên hàng ngàn. Họ đứng lấp kín quảng trường Brezhnev, tiếng hô vang vọng giữa cái lạnh giá rét. Chính quyền nhanh chóng đáp trả bằng hàng rào cảnh sát, quân tình nguyện và những ống kính quay phim theo dõi của KGB. Khoảng 5 giờ chiều, mệnh lệnh giải tán được đưa ra và quảng trường chìm vào bạo loạn. Tiếng xô xát, va chạm kéo dài suốt đêm thâu. Nhưng chính từ trong khói bụi của những cuộc đụng độ ấy, vào ngày 25 tháng 12 năm 1986, Đảng Cách mạng Tự do Công nhân mới ra đời dưới sự dẫn dắt của một thủ lĩnh bí ẩn chỉ được biết đến với bí danh A. Nhận thấy cần một khoảng không gian đủ an toàn để xây dựng thực lực, từ Saint Petersburg, Leningrad, Đảng đã gửi một bức thư đặc biệt tới Tổng thống Phần Lan Mauno Koivisto. Họ ngỏ ý xin một mảnh đất nhỏ thuộc thị xã Kovola ở Nam Phần Lan để âm thầm gây dựng lực lượng, kiên nhẫn chờ ngày nổi dậy. Tháng 8 năm 1987, nhân 48 năm ngày ký Hiệp ước Xô Đức bản Hiệp ước năm xưa, đã vô tình đẩy ba nước Baltic vào tay Liên Xô, hàng ngàn người dân lại đổ ra đường ở Riga, Tallinn và Vilnius. Họ cất cao tiếng hát quốc ca và lắng nghe những bài phát biểu nảy lửa. Dù báo chí chính thống ra sức lên án, dù mật vụ theo dõi từng bước chân, dòng người vẫn không hề chùn bước. Đến năm 1988, ngọn lửa đã vượt khỏi tầm kiểm soát của Gorbachev. Vùng Baltic vụt khỏi tay chính quyền trung ương, còn các chìm trong xung đột. Đúng lúc này, Đảng Cách mạng Tự do Công nhân mới chính thức phát động khởi nghĩa, chiếm lấy một số vùng thuộc huyện Suyavsky tại Karelia. Làn sóng phản đối dâng cao đến mức chính quyền phải nhượng bộ, thừa nhận lá cờ ba màu xanh trắng đen và ngôn ngữ riêng của Estonia. Tình hình toàn quốc nóng lên từng ngày, từ Lviv, Ukraine đến Kurapati là Belarus, đâu đâu cũng dần dần khí thế cách mạng. Trong số đó, đảng của A là lực lượng hăng hái và quyết liệt hơn cả. Họ chiêu mộ hàng ngàn người tình nguyện từ Phần Lan, Estonia, Lithuania và hợp nhất các nhóm dân tộc tự do lại làm một để đánh dấu một giai đoạn phát triển mới, tổ chức chính thức đổi tên thành Đảng Công nhân Moscoviagrad. Mùa xuân năm 1989, Liên Xô thực hiện cuộc cải cách bầu cử mở rộng đầu tiên. Lần đầu tiên sau hàng thập kỷ, người dân nín thở theo dõi truyền hình trực tiếp cảnh các lãnh đạo đảng phải trả lời những câu hỏi chất vấn gay gắt. Sự sụp đổ dây chuyền của các chính quyền cộng sản ở Đông Âu và sự đổ vỡ của bức tường Berlin như một đốm lửa bùng cháy dữ dội. Gorbachev nhận ra người dân không còn muốn hiện đại hóa chủ nghĩa cộng sản nữa, họ muốn từ bỏ nó. Trong thế cờ tàn, ông quyết định dùng đến giải pháp cuối cùng, điều động quân đội bằng vũ lực. Nhưng bánh xe lịch sử đã lăn. Đầu năm 1989, Đảng Công nhân Moscoviagrad đã quy tụ dược 46.000 tay súng. Đến mùa xuân năm đó, con số đã vọt lên 55.000 người, tất cả đều đã lên đạn, đếm ngược từng ngày đợi lệnh tổng khởi nghĩa. Dưới sự trợ lực ngầm từ các quốc gia Đông Âu như là Romania, Ba Lan, Đức và Tiệp Khắc, Moscoviagrad gom góp từng khẩu súng, từng viên đạn, dốc sức chuẩn bị cho trận đánh quyết định. Và điều gì đến cũng phải đến. Sau hàng loạt cuộc bùng nổ nhỏ lẻ từ năm 1989, vào ngày 10 tháng 2 năm 1990, từ các căn cứ trải dài từ Phần Lan, Ukraine, Belarus đến tận Siberia và Mông Cổ, Đảng Công nhân Moscoviagrad cùng các lực lượng liên minh đồng loạt nổ súng tấn công vào các dại bản doanh của Liên Xô. Tiếng súng rền vang khắp không trung. Nội chiến Moscoviagrad, Liên Xô chính thức bắt đầu. Phần 2. Bão lửa nội chiến, trận chiến sinh tử. Kể từ ngày 10 tháng 2 năm 1990, không khí chiến tranh bao trùm lên một khoảng không gian rộng lớn. Lực lượng Moscoviagrad chớp thời cơ vô cùng nhanh nhạy.
Tại Karelia, họ nhanh chóng làm chủ huyện Sugavsky và tiến thẳng vào Petrogavo, dựng lên hệ thống căn cứ chỉ huy kiên cố. Tại Baltic, họ phối hợp cùng người dân địa phương chiếm giữ từng đài phát thanh, từng cảng biển hậu cần, mở ra một đường thông thương chiến lược nối liền với Phần Lan. Tuy nhiên, chiến sự tàn khốc nhất phải kể đến Tây Ukraine. Tại thành phố Lviv, từng góc phố, từng căn nhà đều biến thành chiến trường. Tiếng súng ặc rào rạt xen lẫn, tiếng mìn nổ vang vọng ngày đêm trong các trận chiến đô thị giằng co. Trong khi đó, những khu rừng rậm bạt ngàn của Belarus trở thành địa bàn lý tưởng cho chiến tranh du kích. Các toán quân nổi dậy ẩn hiện như những bóng ma, liên tục tập kích vào các đoàn xe tiếp viện của quân đội Xô Viết. Trước đà tiến công như vũ bão chính quyền Liên Xô tung cả quân đội chính quy, Bộ Nội vụ và KGB vào cuộc. Nhưng bộ máy quân sự khổng lồ bắt đầu rạn nứt từ bên trong. Tình trạng sĩ đảo ngũ diễn ra khắp nơi, nhiều đơn vị nhận lệnh nhưng nhất quyết không chịu nổ súng vào đám đông đồng bào. Hệ thống chỉ huy ở Điện Kremlin rơi vào loạn đả bởi các cuộc phá hoại nội bộ. Đến giữa năm 1990, ngọn lửa chiến tranh liếm sang tận vùng núi lửa Kavkaz và những dải đất mênh mông ở Siberia. Tại Siberia, nhiều trung đoàn Xô Viết bị cắt đứt viện trợ, cô lập hoàn toàn giữa tuyết trắng, cuối cùng phải hạ súng gia nhập phe nổi dậy. Từ phía sau, mạng lưới hậu chân rộng lớn từ Mông Cổ và vùng Viễn Đông liên tục rót nguồn lực, biến lực lượng Maszkowiecgrad từ những nhóm du kích thành một quân đội chính quy đúng nghĩa. Đến cuối năm, một dải đất rộng lớn kéo dài từ Bắc Baltic xuống tận Tây Ukraine đã nằm trọn dưới sự kiểm soát của Maszkowiecgrad. Đầu năm 1991, trận chung kết bắt đầu. Mở màn chiến dịch quyết định, quân Maszkowiecgrad phối hợp với các lực lượng nổi dậy, nội bộ đánh thẳng vào hai trái tim của đối phương, Moskva và Leningrad. Các cơ quan đầu não bị cô lập hoàn toàn. Sau những ngày bao vây nghẹt thở và những cuộc đụng độ đẫm máu trên phố, vào đầu tháng 4 năm 1991, một toán quân đặc nhiệm Maszkowiecgrad đã đột kích bất ngờ, bắt sống Tổng thống Liên Xô ngay tại đại bản doanh. Sự kiện này như một cú đánh triệt hạ, đập tan biểu tượng quyền lực cuối cùng của chính quyền trung ương. Ngày 2 tháng 5 năm 1991, giữa không khí chiến thắng nghẹn ngào, Đảng Công nhân Maszkowiecgrad dõng dạc tuyên bố thành lập Cộng hòa Maszkowiecgrad, một nhà nước mới chính thức tái sinh từ trong tro tàn của cuộc chiến. Dù vậy, những trang sử máu và hoa vẫn chưa thể khép lại. Dù Trung ương đã tan rã, tàn quân tại các vùng xa xôi như Trung Á và một phần lãnh thổ Nga vẫn tiếp tục kháng cự kiên cường, gieo rắc những đám mây đen phức tạp lên nền hòa bình vừa mới trồi sơ. Phần 3. Nội chiến Maszkowiecgrad, Nery Maszkowiecgrad. Tài liệu hiện đang được Bộ Giáo dục tiếp tục nghiên cứu, phục dựng và chuẩn bị xuất bản trong thời gian tới. Và đó là tất cả những gì chúng ta biết về giai đoạn đầu của Cộng hòa Maszkowiecgrad. Từ những cuộc nổi dậy nhỏ lẻ, một cuộc nội chiến đã làm thay đổi hoàn toàn bản đồ và số phận của vùng đất này. Nhưng lịch sử Maszkowiecgrad vẫn chưa dừng lại ở đó. Những tài liệu còn sót lại vẫn đang được phục dựng, nghiên cứu và giải mã. Câu chuyện phía sau những trang sử ấy sẽ được kể vào một ngày khác